Tôi hy vọng chắc hẳn đã có thể tham gia cùng chúng tôi. Tôi ở đây vâng. Bạn có hiểu tôi không? Được chứ? Tôi rất xin lỗi, tôi đang ở trong chiếc xe mà tôi đang cố gắng chạy giữa hai cuộc họp. Nhưng tôi sẽ giải thích ngắn gọn chúng tôi là gì và những kế hoạch tiếp theo là gì trên một thủ tục. Bạn đã được thông báo trong năm qua về hoạt động của chúng tôi, đang cố gắng nền tảng mở lại từ quan điểm của người tham gia. Vì thế, những người tôi đang đại diện không có năng lực chính thức trong điều tra tội phạm. Diễn giả trước khi tôi giải thích, một cuộc điều tra tội phạm đang chờ xử lý ở Bỉ. Một số người được đề cập là một kẻ tình nghi và có thể bị truy tố hình sự. Những người tôi đại diện là khoảng 20.000 người. Không ai trong số họ không phải là nghi phạm, không ai nói rằng họ đã thực hiện bất kỳ hoạt động tội phạm nào. Họ chỉ là những người dùng thành viên của sơ yếu lý lịch. Họ phải đối mặt với tình huống mà họ không thể truy cập. Ở đó, đăng nhập không gian cá nhân của họ trên nền tảng, kể từ ngày 22 tháng 6, năm 2021, một năm trước. Tôi đã được liên hệ vào mùa hè tháng 7 và tháng 8. Chúng tôi đã phát triển một chiến lược. Chúng tôi đã bắt đầu các hành động pháp lý đầu tiên và chúng tôi đã đối mặt với một cơ quan tư pháp ở Bỉ. Đó không phải là tiếp thu các lập luận của chúng tôi. Hiện tại, nền tảng này chưa được mở lại nhưng bạn biết rõ về. Nhưng điều đó không có nghĩa là chúng tôi đang ở trên sàn và chúng tôi không đầu hàng chút nào. Trong suốt mùa hè này, mặc dù nó là một năm kể từ khi bắt đầu, chúng tôi đang giới thiệu các thủ tục mới để nền tảng mở cửa trở lại. Và đây không chỉ là một việc cần làm. Lặp lại những gì chúng ta đã chết lặng. Bởi vì chúng tôi đã học được rất nhiều trong năm qua. Chúng tôi đã có được thông tin thật là dở hơi có sẵn khi chúng tôi bắt đầu tập hợp thủ tục đầu tiên. Vì vậy, chúng tôi có hữu ích thông tin thú vị. Tôi sẽ không đi vào chi tiết vì tôi đã làm điều đó sẽ đưa tôi đi xa. Và để tôi nói với bạn điều đó, thông tin này có giá trị. Deep. Một số tự tin rằng chúng ta có thể đạt được kết quả khác. Sử dụng thông tin này để tiếp cận thẩm phán điều tra lúc đầu vì chúng tôi phải. Đó chỉ là tiến trình chính xác ở Bỉ. Nếu anh ta không tuân theo lý lẽ và chúng tôi mở nền tảng khi chúng tôi yêu cầu, chúng tôi có cấp trường của bạn để chúng tôi có thể giới thiệu cùng một thông tin bổ sung đó. Chứng cớ, điều đó sẽ dẫn đến việc mở lại nền tảng. Nó sẽ xảy ra trong suốt mùa hè. Chúng tôi đang ở trong khung thời gian phù hợp để làm điều đó. Bắt đầu lại. Đó là kể từ đầu tháng 6. Chúng tôi đã được phép để bắt đầu lại quá trình tố tụng. Đó chính xác là những gì chúng tôi làm. Chúng tôi đã giới thiệu nó. Như bạn biết có một vấn đề cần thiết trong quá trình tiến hành ở Brussels, để yêu cầu bồi thường thiệt hại cho tất cả những tổn thất mà bạn đã phải gánh chịu. Phán quyết của tòa án tháng 3 không nói rằng yêu cầu của chúng tôi là xem thường. Nó chỉ được giữ lại. Đó là một điều rất quan trọng cần biết. Tại vì, không ai nói rằng chúng tôi yêu cầu bồi thường thiệt hại cho những người đã mất. Yêu cầu được coi thường. Đó là vấn đề thời gian. Và nếu không có khởi tố, hoặc nếu những người đứng sau VGR, các vật dụng trong vô cung bị truy tố hình sự, yêu cầu của chúng tôi đã được giới thiệu vì vậy nó kịp thời. Đó sẽ là một rủi ro nếu chúng tôi không làm điều đó vào năm ngoái và chúng tôi chờ đợi cho đến khi kết quả của tội phạm, ga tin và sự truy tố. Chúng tôi đang mạo hiểm. 2. Tôi có khiếu nại chống lại nhà nước Bỉ nhưng khiếu nại đó có thể bị giới hạn thời gian vì các vụ án hình sự liên quan đến Bỉ đôi khi phải nhiều thời gian. Vì vậy, chúng tôi không thể mạo hiểm khi xác nhận quyền sở hữu bị giới hạn thời gian. Vì vậy, áp lực của chúng tôi đối với nhà nước Bỉ vẫn đang tồn tại. Xác nhận quyền sở hữu tự động vẫn đang chờ xử lý và họ chỉ chờ đợi kết quả của vụ án hình sự. Nếu không ai bị truy tố và kết tội,
cho bất cứ điều gì, tội phạm, điều đó sẽ được cam kết. Ngày cuối tuần, hiển thị tệp Gurgan, và chúng tôi có thể yêu cầu bồi thường cho việc mất đồ. Nó đang uống công nó. Cái gì đó. Trong lúc đó, chúng tôi tăng áp lực để mở lại nền tảng. Cùng mỗi ngày, họ đóng cửa nền tảng. Đang làm tăng thiệt hại của chúng tôi trong các thiệt hại của chúng tôi. Vì vậy, nếu chúng tôi từng có một yêu cầu bồi thường được tòa án ở Brussels, nó sẽ chỉ nhiều hơn. Chúng có thể nổ từ các khối càng lâu. Vì vậy, với thông tin bổ sung, mà hãy nói, kiến thức và kinh nghiệm của một năm khác, và những gì chúng ta biết bây giờ, chúng ta có thể đi qua thẩm phán điều tra thẩm phán một lần nữa. Nếu anh ta phủ nhận những gì chúng tôi là những gì chúng tôi đang yêu cầu, chúng tôi sẽ đi đến các tòa án phúc thẩm và yêu cầu mở lại màu đen một lần nữa. Một phiên điều trần có thể sẽ được lên lịch vào tháng 7 hoặc tháng 8. Chúng ta đi đến đó, chúng ta có nghĩ để mở cửa trở lại không? Và chúng tôi sẽ nỗ lực hết mình. Nếu ai đó nghĩ rằng chúng tôi sẽ đầu hàng hoặc chúng tôi sẽ từ bỏ, tôi không nghĩ điều đó sẽ sớm xảy ra. Chúng ta vẫn còn, tôi nghĩ không phải trang web của chúng tôi vẫn nghĩ rằng chúng tôi có những quân bài mạnh về phía mình. Điều duy nhất chúng ta phải chờ đợi là một thẩm phán. Điều đó chấp nhận. 2. Được phép giải thích mà có thể, tôm hùm nhiều nhất. Dễ dàng nhận được giải thưởng là yêu cầu bình thường nhất mà họ đang phải đối mặt. Nhưng nếu họ điều tra từng chi tiết, mọi thông tin họ có, nó sẽ đi đến kết luận vào một lúc nào đó. Đó là, nó phải lớn và nền tảng phải được mở lại. Điều duy nhất tôi có thể nói là tôi sẽ cung cấp cho nó đưa tất cả những gì tôi có cho giám đốc. Đây là mục tiêu, nhưng tất nhiên chúng tôi vẫn phụ thuộc vào các tòa án ở Bỉ. Điều duy nhất chúng ta có thể làm là cố gắng thuyết phục họ về quan điểm của chúng tôi. Tôi không biết liệu có bất kỳ 30 câu hỏi cụ thể cần được trả lời ngay bây giờ. Bởi vì tôi chuẩn bị bước vào cuộc họp tiếp theo của mình nên tôi còn 2 phút nữa và sau đó tôi cho rằng lái xe đến điểm B cuối cùng và tôi đang đến cuộc họp tiếp theo của tôi để tôi nghĩ chúng tôi cảm ơn bạn vì bạn. Sự can thiệp, bình thường Karen nên tiếp quản bây giờ nhưng tôi không biết liệu cô ấy có bị đuổi ra ngoài hay không. Hoặc cuộc họp hoặc nơi cô ấy đáng sợ. Bạn vẫn ở đó, cảm ơn bạn rất nhiều và tôi đã một thời gian, vì tôi nghĩ điều này rất quan trọng nên về đúc cũng đến cuộc họp để thông báo cho tất cả các thành viên vẫn đang theo dõi những gì chúng tôi đang làm và những gì những người sáng lập đang làm khác nhau. Tất cả mọi thứ vì vậy cảm ơn vì. Hãy cẩn thận, tôi sẽ ở trong một cuộc họp nhưng máy ảnh của tôi sẽ tắt để lái xe an toàn. Được rồi, bây giờ chúng ta đang đi đến phần cuối của thang đặc biệt và tôi hy vọng rằng bây giờ bạn đã hiểu rõ hơn tình huống phức tạp mà chúng ta đang gặp phải và đó là một vấn đề phức tạp nhưng nó là cần thiết để bạn hiểu những gì đã diễn ra trong năm qua nhưng trước khi kết thúc. Chúng tôi thực sự cần nghĩ đến một số người vì nhóm là do nghiên cứu to lớn, tìm kiếm ngày giờ tháng. Chúng tôi đang sử dụng tôi đã bắt đầu vào điều đó. Nhưng phần lớn họ phải cảm ơn bạn vì bạn vẫn ở đó. Bạn có thể, và bạn vẫn ở đó để nhận thông tin về điều cuối cùng bạn nghĩ. Và lấy món bít tết, hãy cũng đi và trang web cho BFB được tạo cho vấn đề này. Và chúng tôi phải nói rằng bạn có thể tự hào rằng bạn vẫn ở đây bởi vì chúng tôi đang ở dưới đúng nơi và tất nhiên một số thành viên chết đói và một số thành viên khác có. ESTA cung cấp thu nhập cho gia đình của họ nhưng đừng bao giờ quên lý do tại sao bạn sẽ tham gia vào bộ phận.
Nó đã và vẫn chính xác là cảm xúc của con người. Điều này đưa tôi đến với những người sáng lập Mendy and Hart, và để đưa quy trình truyền thống mà họ tham gia vào thành công. Và tất cả các luật sư đều bị thuyết phục về điều này. Những người lớn tuổi nhất ở đây để bảo vệ quyền của bạn, và nếu bạn đưa ra những điều cần thiết, vì bình đóng góp của bạn, 10 euro thậm chí nhiều hơn số tiền chúng tôi có thể tiếp tục Bethel của chúng tôi đến Bethel cùng với luật sư của chúng tôi. Vì vậy xin vui lòng hành động. Đi trên điện thoại của bạn, gọi cho các thành viên trong nhóm của bạn, những người khác cũng có thể liệt kê. Một tầm nhìn về chi tiết và vui lòng làm bài viết cũng đi về phía chúng tôi. Chúng tôi đã trang .org và xem bạn có thể đóng góp như thế nào. Chúng tôi sẽ thành công. Tốt hơn, bạn có biết Rita là nền tảng truyền thông xã hội hay không? Vì quyền con người của bạn cho bạn một lần nữa quyền tự do ngôn luận. Hãy tiếp tục ủng hộ chúng tôi sẽ làm điều đó cho bạn và chúng tôi sẽ giành chiến thắng vì chúng tôi đã làm được, bởi vì bạn đẹp. Cảm ơn rất nhiều, chúc buổi tối vui vẻ và chúng tôi sẽ giữ liên lạc. Mọi người, chúng tôi truy cập vrv.org và bạn có thông tin về. Ngoài ra những cuộc họp này, bằng e-mail, buổi chiều hoặc buổi tối. Tạm biệt.